Dạ, bây giờ em xin cân cá. Đây cân. Rồi cá chú này đang vớt lên. Wow, hay quá. Đây có bóng kèo. À, con Gobi. Đây là một con cá Star Muskin Muskipper. Cái bóng sao. Giờ đây một con cá hanh. Cá liệt này yếu mình thả luôn. Cá nóc. Ôi cá nóc bị ung thư nữa chứ. Người nó làm gì bị ghẻ lủng lỗ này người. Nước cạn á. Dạ. Nước cạn cua cắn lắm. Dạ. Người nó xẹo sùng không. Dạ đây. Mình sẽ phóng sanh hết số cá này. Trên thổng thường phép nha. Ồ đây con cá út nó có mấy cái gai đây nè, mình phải cầm vậy nè. Mấy cái gai nó chém. Yeah.